Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình nhận được hai hai mạch của quạt Mitsubishi. Cái này bo chính hãng nha các bạn nhé. Chạy IC NNK 304 nhé các bạn nhé. Hai con mạch giống hệt nhau. Trước đây thì mình cũng làm video về cái này rồi. Ra xử lý cái này nó cũng đơn giản thôi. Cái tay này thường nguyên nhân chính của nó dẫn đến lỗi IC nhá. Tại sao là nguyên nhân của nó lỗi IC? Thứ nhất là cái hai cái tụ này, hai cái tụ của cái mạch này nó bị oxy hóa chân, nên là nó bị hỏng. Một trong hai là nó sẽ gây ra con IC này bị chết nhá. Và nguyên nhân nữa là do cái cuộn cảm này nó lỗi. Trước đây thì mình cũng làm video rồi, có đếm khoảng 7 linh kiện phải thay là mình sẽ sử dụng được bình thường nhé các bạn nhé. Đây này, hai cuộn L này, IC là 3 này, hai tụ này, 5 này, chỉ là 6 này. Có thể nó sẽ hỏng con LTC này là 7 này, và một con diode này. Nếu các bạn nào không muốn biết đo ấy, chỉ cần thay 7 con linh kiện đó đấy là mạch sẽ chạy bình thường nha các bạn nhé. Không cần phải đo đạc gì cả. Cái con LTC này mình không có thì các bạn đấu tắt được nha. Nhiều cái mạch thì nó không có con LTC này đâu, nó bị lổ bị vỡ thì các bạn đấu tắt thôi. Cái mạch này cũng tương tự này. Đấy, các bạn đếm này, một này, 2 này, 3 này, 4, 5 này, 6 này, 7 này, cầu chì là 8 này. Đấy, thay 8 cái đấy thôi là nó sẽ ok thôi. Và trước khi thay nhé, trước khi thay thì cái việc rất là quan trọng nhất luôn, đó là mình phải cấp nguồn 5V nhá, để test vi xử lý. Đây mình sẽ bật máy cấp nguồn nha các bạn nhé. Cấp nguồn 5V này. Cấp nguồn 5V vào đâu thì các bạn đây nhá. Trên mạch này nó sẽ có một con tụ này, một con tụ đây, tụ này này, đấy, cạnh cái còi này nhá. Cái tụ này có giá trị là 16V 100 UF. Thì mình cấp dương nguồn vào dương tụ và âm nguồn vào âm tụ nhá. Nghe tiếng tít là bo vi xử lý này còn sống thì mình còn sửa, còn không thì mình mua cái IC này ở ngoài, nó giá nó cũng bằng cái bo tàu rồi. Đấy, các bạn không biết sửa thì xem lại video trước đây hoặc xem lại video này. Đây nhá, một âm một dương này, một âm một dương đây. Đây, cấp đúng nha các bạn nhá. Mình cấp nguồn này, bạn nghe tiếng này đó, tiếng tít này là cái IC vi xử lý nó sống nha các bạn nhé. Đấy, ok, một cái sống này, một cái nữa này, cấp nguồn vào con tụ này nhá. Đây là hai chân này này, đấy, âm dương này, đó, cấp nguồn là mình bấm được bình thường nhá. Khi đã ok thì mình sẽ xử lý cái khác sau nhá. Sau khi mình sửa nguồn nhá, mình cấp nguồn vào nó ok nhá, thì mình tiến hành sửa. Còn đối với nhiều bác mà không có cái nguồn cấp nha, 5V ấy, không có nguồn 5V thì ta làm gì?
Thì ta để ở thang thông mạch nhá. Đấy, thông mạch nó kêu này là mình đo vào hai cái chân tụ đấy. Nếu mà nó kêu chỉ cần một chiều thôi, các bạn để que âm dương thì mình không quan trọng nhé. Cứ đo vào cái chân con tụ 16V 100 UF đấy, không cần đảo que gì hết. Cứ đo mà nó kêu tít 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 như này thì coi như là bo đấy chết vì xử lý nhé các bạn nhá. Bo nào mà thế thôi, tương tự. Còn một trường hợp nữa là nó sẽ lên khoảng nên ôm, đo lên 100 ôm, 200 ôm, 300 ôm thì đấy là cũng mình đảo que là nó vẫn lên khoảng giá trị 100 ôm, 200 ôm đấy thì là cũng chết vì xử lý nhé các bạn nhé. Nó chết theo cái dạng chết theo cái kiểu nói chung là mình không cần quan tâm, là nó đã chết rồi. Chết kiểu gì thì mình lúc đấy cũng không quan tâm này. Còn khi mà nó sống nhá, mình để tận 2 mê nhá các bạn nhìn này, để các bạn đo được 1,5k này, 1,5k, 1,9k này. 1,9k thực ra đây là nó có một cái con điện trở xả đây này, với hai chân tụ này, điện trở xả giữa hai cái chân tụ này là 2k đấy, nên là mình sẽ đo được 2k nhé. Thế còn thực tế mà nó dưới 2k, cái đo con trở này nó sai số nên là mình đo lúc đó mình đo được con trở này thôi. Chứ còn nói tầm 100-200 môm nó thông mạch thì coi như là bị xử lý bỏ nhá. Đấy là với các trường hợp mình không có đồng hồ đo thì mình sẽ làm như thế để mình biết được nó có còn bị xử lý, nó còn sống hay không, để mình tiếp tục mình thay những con linh kiện này. Cái này thì này không hiểu sao mà thợ đi tháo mà các bạn này, tháo này, cắt dây cắt có mùn thế này, tháo không biết dùng mỏ hàn hay gì tháo cái này ra thì nó đỡ phải khổ sở không. Tháo này thế là đi lối dây rất là vất vả nha các bạn nhé. Còn đây thì mình tiến hành mình tháo thôi, tháo IC, tháo các thứ ra nhá. Những cái thần cần có này, cái này nhá, đây quần quần L nhá, 4 quần L mới này. Các bạn tận dụng quần cũ dồn cho nhau thì cũng ok thôi, nhìn làm sao nó ok được. IC này, IC LLK 304, mình sẽ dùng LLK 364 nhé. 364 thì nó sẽ chất lượng hơn đấy các bạn ạ, chất lượng hơn IC 304. Hai mạch thì mình hai con IC nhá. Tụ này, tụ 1 2 3 4 con tụ 4,7 UF này. Vậy là cũng xem nào, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Đó, 5 con rồi. Còn con diode này thì 6 này, cái cầu chì là 7 này. Vậy thôi là nó đủ linh kiện nha các bạn nhé. Mình tiến hành sửa nha các bạn nhé. Nhổ linh kiện này, nhổ linh kiện là thay đây. Cái con tụ này là dễ đây, đây nhá. Đấy, minh chứng đấy, tụ này oxy hóa chân đấy, nó chỉ cần chết con tụ này thôi là nó sẽ chết, nổ cái con IC nguồn này thôi. Đấy, chết một con này, chết đúng một con. Chân này thì nó oxy hóa bắt đầu sắp phải vứt đi rồi.
Đây quần N này, chân quần N này cũng đang bị oxy hóa này. Đấy, oxy hóa một chân này, xỉn này. Này là do cái môi trường nó hoạt động thôi, quạt nó để môi trường nó ẩm ướt, không tránh khỏi được. Của bền tại người đây. Đấy, chân này, chân oxy hóa này. Đấy, men mình bỏ luôn đấy, thôi mình hút sạch đi. IC này đều có 7 chân này, 7 chân này nên là các bạn muốn hút nó dễ thì các bạn đắp thiếc vào. Mùa hè mình chỉ thích sửa cái này đây, sửa nhiều làm nó rất là nhanh nhá, không phải nghĩ ngợi gì, nó thành cái ban đặc trưng rồi. Mình cứ tháo ra thôi, tháo ra mà làm đây, không phải nghĩ ngợi đi. Này thì nhiều khi mình chỉ cần có đồ đây, có đồ là mình sẽ thay thế được các bạn nhé. Hút sạch sẽ rồi mình tí là mình đóng IC vào, đóng tụ vào. Mình hút cho nó sạch sẽ chân các thứ ấy, các bạn nhé, vệ sinh sạch sẽ đi. Cái này làm này mình chỉ cần có đồ đây, có đồ và các bạn biết hút nha, tập hút thiếc làm sao cho nó ngon nhá. Đây còn một cái con diode này, thường nó là nhiều trường hợp là bị lặng là nó sẽ chết con diode này nhá. Nên các bạn mà không có đồng hồ đo thì các bạn thay nhổ cho mình nhá. Và cái con NTC này cũng không có đồng hồ đo thì làm cái dăm sau khi thay cái này là mình lấy cái dăm này mình nối từ chân này sang chân này là ok thôi. Còn có đồng hồ thì các bạn đo được thì để thằng đo diode mình đo được. Đấy, như trường hợp này nó ok này. Quận NTC này, C nó sẽ có trở kháng đấy. Đấy, 86 ohm đấy, ok thôi. Đấy là có đồng hồ, còn không có đồng hồ thì mình cứ nhổ đi nhá. Sau đó mình vệ sinh sạch sẽ đi. Đấy, như trường hợp này mình vệ sinh sạch sẽ đi. Thay tụ này, tụ này mình cắm đúng chiều này. Cái chân này là nó còn cái chút oxy hóa này, nó còn cái sắt ấy, thì các bạn vệ sinh đi, vệ sinh này cho nó không có cái gì sắt nhá. Cái gì sắt thì xỉn là sau khi nhiều khi mình thay vào nó sẽ có còn cái chân nó sẽ dễ mầm mống của sự oxy hóa đấy. Mình vệ sinh nó sạch sẽ đi. Đó, thế là tiếp tục mình thay thôi, thay đúng chiều này. Đó, đâu cần phải học gì cao siêu, mình học cái mạch này. Còn với các bạn mà muốn học thì học để hiểu nguyên lý để sửa cho nó chuẩn thì mình mới quan tâm, chứ còn không thì các bạn cứ làm như mình thôi. Làm như mình là sẽ sửa được, không cần biết là bạn giỏi không giỏi, biết thay hút chân linh kiện, hút ra có linh kiện thay đúng 7 con đấy là cắm là sẽ linh.
Ra cái này nó là pan đặc trùng này. Nhiều bác không biết sửa mạch nhưng mà đi làm nghề nhiều ấy, nó chết nhiều ấy, là thay cứ thế là thay thôi. Đấy, như con này mình thay một cái cuộn cuộn L nên là xong rồi. Xong là bắt đầu hàn thôi. Hàn xong là cắt chân linh kiện, cấp nguồn và nghe tít là bấm thôi. Sau đó thì có bệnh gì thêm thì mình sửa thêm. Còn những cái trường hợp này làm như mình là sẽ sửa được hết cái sửa được cái phần nguồn như này nhá, nó đang mất nguồn này sẽ sửa được nhá. Và mình cũng đâu cần quan tâm là mạch, mình biết về mạch đâu, cứ thay như thế là sẽ làm được. Này là mình cũng có mánh để mình sửa cho khách hàng rồi. Hoặc là ở nhà thì có thể tự mua linh kiện tự thay ở nhà nhé các bác nhé. Còn không thì nhiều khi mình không có đồ thì cứ mang khách, mang cho anh em thợ làm thôi. Làm nghề nào cũng thế thôi, phải có chi phí để họ sửa này, họ có đi học mà. Đấy, mình hàn này xong mình vệ sinh sạch sẽ là ok thôi. Đấy không? Còn cái cầu chì này các bạn không có thì không có, trong trường hợp không có nhá, không có thì mình phải lấy cái dây đồng nó phù hợp với cái cầu chì 3,15 ma để thay nhá các bạn nhá. Đây mình sẽ lấy ví dụ này, khi mình không có cầu chì mà các bạn có cái cuộn dây câu mạch này, hoặc là mình kiếm cái sợi đồng ấy nó có tương đương với cái dây câu mạch bé này nhá, để mình tính cái lượng tương đương nhá, tương đương với bằng cái cầu chì đấy. Chứ mình thay cái cầu chì to quá thì đến khi nó có vấn đề thì nó lại không nổ, nó không cháy được, nó sinh ra nó các bạn hình dung này, hình dung như này nhá. Khi mà đã nghe có cầu chì thì nó đứt cầu chì, nó sẽ không tránh cái tình trạng là nó xông lên vi xử lý nhá. Cái mạch mà khi nó chết nguồn ấy, chết nguồn nó có cái tình trạng là nó sẽ xông, mà cái cầu chì của mình sẽ giúp cho nó như một cái đề ấy. Khi mình làm vỡ cái cầu chì thì nó sẽ mạch nó sẽ không cấp nguồn nữa. Khi đó thì nó sẽ không có bị dâng áp lên vi xử lý, làm cho cái khối nguồn bên trong sâu ấy, nó không bị chết nặng nhé. Nên tại sao họ phải tính toán này, họ tính cái cầu chì là 3,15 nhá, mà không phải thay cầu chì 5 hay 10 hay là lối thẳng vào nhá. Nhiều mạch sẽ không có cầu chì đâu, nhưng họ sẽ tính toán bằng cái đường mạch nhá. Đấy, thế là mình xong một cái mạch này. Tiếp theo mình làm cái mạch này, bên này nhá. Làm xong thì mình sẽ thử một thể nhá. Đấy, thay một cái cuộn L này. Con này tương tự này, nhổ đấy, con này nó cũng bị cụt chân này, tương tự như cái con vừa rồi nhá, tụ đấy. Nó bị chân nó oxy hóa đấy. Oxy hóa là chỉ cần một con tụ nó đứt thôi. Đây, con này đứt 2 chân rồi này. Cái này có cái cách nào không thì thực ra có cách nhé. Thay này thì mình chắc chắn mình thay mình sẽ bền hơn zin là cái chắc chắn rồi.
Thứ nhất là IC của mình, IC nó chất lượng hơn. IC 304 thì nó rẻ tiền hơn con IC 364. Và mình thay cái tụ này mình sẽ giữ một cái khoảng cách giữa với bo nó không bị mạch nó sẽ không bị ẩm ướt nhá. Thì khi mình cắm cái tụ này nó kịch chân đấy, cái chân này xuống thì cái phần dưới này nó sẽ không thoát được cái hơi ẩm ấy, làm cho nó dễ bị tích cái hơi ẩm ở dưới chân. Hoặc là cái tụ theo zin theo máy, thực ra nó cũng là tụ Asahi, là cái tụ Nhật, tụ xịn đấy các bạn. Chân đồng ấy, nhưng mà nó cụt rồi vẫn cụt thôi, vì nó ẩm ướt quá. Nên là mình khi thay vào mình để cho nó một cái khoảng cách nhé. Một cái khoảng cách để cho nó thoát cái lượng hơi ẩm đi. Đây cái chân, mấy cái chân oxy hóa nó vẫn cắm ở trên mạch này. Cái này sửa nó hơi mất thời gian tí thôi, mất công nhổ chân linh kiện ra. Mùa hè chỉ thích sửa cái mạch này các bạn, phải nghĩ ngợi gì, đỡ phải đau đầu. Đây mình đo. Còn các bạn mà không đo được cái con diode đấy thì không có đồng hồ thì mình mua sẵn, mình cứ thế mình thay thôi. Thì một số trường hợp là nó sẽ chết. Đấy là mình sửa theo cái kiểu mình không có đồng hồ, không có thiết bị, không có biết gì nha các bạn nhé. Mình cứ thế mình thay 7 con linh kiện đấy. Cái kiểu đúng thà giết lầm còn hơn bỏ sót đấy các bạn. Tại vì nó chắc chắn là nó sẽ chết. Nhưng mà cái như trường hợp con diode mình vừa đo ấy, nó sẽ hiếm khi chết. Tỷ lệ chết của nó rất là thấp. Mình lắp cái tụ này mình nhớ nhìn nhá, nhìn cho đúng chiều nhá. Lắp nhầm âm dương là cắm vào là nó nóng, nhiều khi nó nổ đấy các bạn ạ. Cắm vào sao lại thấy không thấy lên nguồn. Cái này các bạn chỉ nhìn một lần là các bạn đã biết rồi. Nhìn một lần là mình sẽ sửa được rồi, không phải xem lại lần thứ hai. Này mình đã thay đây, mạch đảm bảo nó vẫn ngon hơn, kiểu gì nó vẫn ngon hơn là bạn độ bằng tụ nhá các bạn nhé. Mạch độ bằng tụ thì sau một thời gian thì cái tụ tụ 105 ấy nó sẽ bị khô ra, sinh ra nó cứ ra cái bệnh mà cứ bật đảo là nó sẽ ngắt quạt đấy các bạn ạ. Nên là nhiều khi nhiều bác bảo thì độ cho nhanh, thế cái này cũng cái kia thì nó sẽ rẻ hơn. Cái kia mình dùng tụ, mình dùng chở mấy cái con diode ghim này, mình
chi phí nó sẽ rẻ hơn, chắc chắn nó sẽ rẻ hơn, nhưng mà mình đã dám cá là mình thay mạch này vào thì chắc chắn là sẽ bền hơn. Đây mình thay xong nhá, các bạn nhìn nhá, cái chân tụ nó phải có khe hở nhá, mình không cắm kịch đâu. Cắm kịch kể cả IC nên mình cũng không cắm kịch đâu, cắm áp vào mặt bo. Còn nếu các bạn muốn bền nữa ấy, thì các bạn mua cái chai sơn phủ ẩm nhé. Thì mình sẽ xong khi sửa xong thì các bạn sơn nó phủ ẩm nó vào thì chống nó ẩm thì sẽ bao bền đây. Cái chính là khi mình sửa cho khách hàng ấy, mình lấy công bao nhiêu, mình làm kỹ đến đâu, mình phải tính cái chi phí của mình. Giờ với cái kinh tế bây giờ nhà nước đánh thuế đấy, thì các bạn phải có cái làm sao cho nó mình tính ấy, nó không được như trước kia nữa rồi. Trước kia mình thấy như cái trước kia này nó dánh thì người dân sẽ được cái giá, nói chung là về vật tư về các thứ là mình bán chỉ cần có lời một chút là được mà, nhiều khi lấy công làm lãi ấy. Nhưng mà bây giờ thì không thể làm như trước rồi, cái thời lấy công làm lãi giờ nó đã qua đi rồi. Giờ nhà nước cái thứ là khó khăn hơn rất là nhiều rồi đấy. Nhưng còn cầu chì này mình thì cầu chì mình có để thay đấy, nhưng mà mình hàn đây để mọi người biết thì nhiều khi không có đồ thì mình sẽ làm như nào, và có đồ thì mình làm sẽ là như nào. Nếu mà các bạn không có cầu chì 3,15A trong tay mà các bạn có cầu chì 4A thì ok thôi. Các bạn đừng có máy móc nhé, máy móc quá. Cuộc sống này cái gì nó đơn giản đi, cái gì nó cũng máy móc quá thì không thể làm được cái gì đâu. Kỹ càng quá, nghĩ cái gì nó phải hoàn hảo đấy. Đây mình xong rồi nhá. Tầm 30 phút là xong hai cái mạch đây. Đấy là mình vừa làm mà vừa nói chuyện với mọi người ấy, chứ không thì làm nó sẽ rất là nhanh luôn. Giờ mình chỉ cấp nguồn đấy nhá, cấp nguồn vào đây này. Đây mình sẽ cấp nguồn này. Đảm bảo lên luôn đấy, không có chuyện nó không lên đâu. Không lên bây giờ thì mới đúng là hài hước luôn đấy. Không lên bây giờ chỉ có trong cái trường hợp mình hàn nó cái chân nào nó chưa hàn đấy nhá, hoặc là mạch nó đứt nhá. Chứ còn bây giờ nó mà không lên thì không thể nha các bạn nhé. Đây mình cắt sẵn cái này này. Mình đi lấy cái mạch điều khiển của quạt Mitsubishi mình thử luôn. Đây là mạch mình đã đấu vào dây điện này. Mình sẽ bấm trên phím này nhá. Thì mình điều khiển này mình để ở đâu đó mình không muốn đi tìm, nó mất thời gian này. Cấp nguồn này, bật một cái mạch này. Đấy, các bạn thấy lên cả nhá. Đấy là bấm lên nhá. Đấy, số này. Số này. Đấy, bật swing này. Đấy, thử tất cả các chức năng là ok hết các bạn nhá. Này thì có khiển nữa thì mình sẽ test được cái mắt nhận thì sẽ ok nhá. Còn các bạn muốn đo xem nó chuẩn chưa nhá, thì các bạn có thể kéo tải ở đây này, đấu cái bóng điện vào
từng cái con chiác này nhá, để mình test nhá. Ngoài cách đấu vào thì các bạn có thể bằng cách check bằng điện AC nhá. Để mình tắt đi này. Đây có một chân com này và một chân AC1 này. Các bạn nhìn trên mạch này nhá. Chân nó sẽ cấp vào một chân nguồn. Các bạn đo một chân nguồn với một cái chân chiác ở đây. Chứ ở trên mạch có chữ red này, chữ black, có chữ wing gây này, cái màu đấy, màu dây ấy, thì mình khi bấm số 1 ấy thì mình đo AC với cái số 1 là mình bấm chuyển AC số 2, chuyển AC số 3, mình đo trên đồng hồ này hiện ở mức 220. Muốn biết cái triac này hoạt động hay không nhá, ở chân com này đo với AC nhá. Các bạn đo từng chân này. Đây như là đây đang ở cái chân màu xanh này, blue đấy, blue đang ở số 3 đấy. Đấy, mình tắt đi nó chuyển sang số 1. Số 1 thì nó sẽ ở cái chân red này, chân dây màu đen này. Bấm sang số 2 này, nó chuyển sang dây màu đỏ này. Đo sẽ có điện áp 239V này. Đây mà chân này, chân thuốc lăng nhá. Đấy, mình bật thuốc lăng này 239 này, tắt đi này. Đó, tương tự mạch bên này cũng thế nha các bạn nhá. Các bạn làm tương tự thôi. Này đang tắt này. Đấy, mình nhớ thử bằng cách đấy nhá. Còn đấy là khi mình sửa, không, khách hàng không mang motor đến nhá. Còn với những cái trường hợp như này nhá, trường hợp này mà bạn đã sửa ok này, thì khi bạn giao cho thợ ấy, thì các bạn phải dặn họ nhá. Nếu cái motor của mình ấy, mạch mình sửa như thế này, mình đã đo các thông số ok rồi nhá, mà khi về ấy, khi lắp ấy, cái động cơ quạt của mình ấy nó bị chập cháy, thì khi mình lắp lên ấy rất dễ là cái phần chiác này nó sẽ bị lổ nhá. Lổ thì nó sẽ dễ dâng sông chết vì xử lý nhá. Nên là khách hàng không mang đến thì các bạn phải tính cái phương án trước, phương án đấy nói trước với khách hàng, chứ không mình lắp vào mà khách hàng không đo cái cuộn dây mà lắp vào thì mình sẽ không bảo hành đâu, vì cái tải của nó có vấn đề rồi, mà tải mình không xử lý ok mà mình tắp cái mạch ngon vào thì nó sinh ra chết nhá. Thế là các bạn khi mua mạch về để thay vào cái quạt của mình ấy, mình phải biết là cái motor của mình nó vẫn còn sống hay là nó chết nhá, thì mình hãy đấu lối nhá. Không là tránh cái trường hợp là mạch thì người ta bán cho bạn là ok, hoặc là mạch mang ra thợ họ đã sửa ok rồi, mà khi về lắp cho vào cái quạt nhà mình ấy, mình lại không kiểm tra, sinh ra cái trường hợp là lắp vào nó lại gây ra hỏng ngược lại mạch nhá. Đấy, video này mình xin kết thúc tại đây nhá. Mình sẽ mang đi vệ sinh sạch sẽ rồi sẽ trả thợ nhá. Các bạn xem video thì hy vọng là xem video này xong rồi các bạn có thể tự sửa được cái này, vì nó rất là đơn giản đây. Không phải suy nghĩ gì, không phải hiểu mạch gì cả. Các bạn chỉ là làm sao các bạn hút cái chân mạch nó không bị đứt mạch này, không bị toe loét, thì các bạn cắm đúng cái linh kiện như mình đã hướng dẫn, là các bạn có thể tự sửa được cái quạt Mitsui tại nhà nhá. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Nhớ like, đăng ký kênh cho mình nha. Cảm ơn mọi người nha.